Drone, công nghệ mới trong kiểm tra bên trong lò hơi. Với khả năng bay không người lái và thiết kế thích hợp để hoạt động trong môi trường kín, drone là một công nghệ cao được sử dụng để hỗ trợ kiểm tra và đánh giá tình trạng của lò hơi, đặc biệt là ở những vị trí khó tiếp cận. Điều này giúp rút ngắn thời gian, tiến độ sửa chữa cũng như giảm các loại chi phí kiểm tra đánh giá. Sử dụng drone trong việc kiểm tra nồi hơi mang lại nhiều lợi ích cho các nhà máy và công trình xây dựng. Thay vì lắp đặt hệ thống giàn giáo lớn mất nhiều thời gian và nhân công, ví dụ như nhiệt điện Vĩnh Tân 2 mất 14 ngày để lắp giàn giáo, công nghệ này giúp tăng tính an toàn cho con người, tiết kiệm thời gian và chi phí và giúp phát hiện nhanh hư hỏng, chụp hình sắc nét, quay video theo thời gian thực cho chuyên gia chẩn đoán. Drone còn được trang bị kèm đèn LED để quan sát rõ khu vực tối và lồng bảo vệ để tránh các va chạm gây hư hỏng, cũng như có cảm biến khoảng cách để kiểm soát khoảng cách an toàn so với vật thể cần quan sát. Kết quả kiểm tra được lập cơ sở dữ liệu, được đánh giá phân tích thường xuyên, định kỳ để phát hiện và xử lý kịp thời những thay đổi bất thường trong quá trình vận hành, đảm bảo lò hơi vận hành an toàn, hiệu quả, tuổi thọ lâu dài. Các nhà máy trên thế giới đã rộng rãi ứng dụng drone vào quy trình bảo dưỡng. Tuy nhiên, tại Việt Nam, việc sử dụng loại công nghệ này trong công nghiệp vẫn còn hạn chế. Hy vọng trong tương lai gần, drone sẽ được ứng dụng rộng rãi để giúp ích cho con người, mang lại hiệu quả hoạt động cao và rút ngắn thời gian ngừng máy.